Chào mừng các bạn đã quay trở lại với shop motomini.com. Ngày hôm nay mình sẽ test một con cào cào mini dung tích là 50cc, màu trắng phối với lại tem đen và đỏ, rất là đẹp, nhìn rất là thể thao. Thì cái cào cào này là do khách ở tỉnh đặt hàng mình, thì người ta đã chuyển cọc cho mình trước 600.000 nha. Rồi xong sau đó bây giờ mình sẽ test xe trước khi gửi cho khách hàng nha. Thì con cào cào này shop mình bán với giá là 3.690.000. Thì khách đã đặt cọc tiền trước cho mình là 600.000. Thì khi khách hàng nhận hàng, mở hàng ra kiểm tra rồi thanh toán số tiền còn lại là 3.090.000 cho nhân viên bưu điện. Ok, bây giờ là quá trình mình sẽ test con cào cào này trước khi gửi cho khách hàng ở tỉnh. Thì mời các bạn cùng xem video clip nha. Ok, rất là đẹp. Đây là cái bình pha xăng nhớt. Thì khi các bạn mua xe ở shop mình thì mình sẽ tặng kèm cho các bạn một cái bình pha xăng nhớt này. Thì rất là dễ sử dụng. Thì đây là do xe này là động cơ 2 thì nó chạy bằng xăng pha nhớt, nó không có nhớt máy, mình không cần phải đổ nhớt vào trong động cơ, mình chỉ cần đổ nhớt vào trong xăng, pha nhớt chung với lại xăng bằng cái bình này. Có nghĩa là khi các bạn nhận được xe, các bạn lấy cái bình này ra, bình này là bình pha, thì mình có tặng kèm theo cho các bạn. Đổ xăng vào đầy cái bình này, thì một cái bình này là khoảng nửa lít xăng. Đổ xăng vào đầy cái bình này, xong sau đó cái nắp của cái bình này nè, mình lấy ra mình đông 3 nắp nhớt, đổ vô đây, đổ vô cái bình này rồi lắc đều, lắc khoảng 2-3 cái cho nhớt nó hòa tan với lại xăng cho nó đều. Rồi sau đó mình đổ cái hỗn hợp này vô cái bình xăng của xe là mình có thể cho xe vận hành được rồi. Rồi bây giờ đây là con cào cào hoàn toàn mới, đập thùng 100% hoàn toàn mới, chưa có đổ xăng. Bây giờ mình sẽ pha nhớt với lại xăng và đổ vô test máy trước khi gửi cho khách hàng của mình. Ok, nhớt thì các bạn xài nhớt nào cũng được, nhớt 2 thì cũng được hoặc là nhớt 4 thì cũng được, nhưng mà ở đây mình xài nhớt 2 thì xe 2 thì phải xài nhớt 2 thì cho nó thơm. Nhớt 2 thì nó có cái mùi thơm ở lúc mà ra mình chạy nó ra cái khói nó thơm, giống như là xe sushi bo vậy đó. Ở đây xăng thì mình chỉ đổ nửa bình thôi chứ mình không đổ một bình, chỉ là test máy đổ rồi canh chỉnh lại xăng với lửa cho khách thôi. Thì khi khách nhận được xe thì chỉ cần mở thùng ra, lấy xe ra là giật máy là nổ là sử dụng thôi nha, ngoài ra không có làm gì nữa hết. Ok, mình chỉ đổ nửa bình này thôi, tại vì đổ nguyên bình đó thì nó nhiều xăng quá thì vận chuyển đi nó sẽ đổ xăng ra ngoài. Ok, sau khi mình đổ xăng vô thì mình chờ một chút xíu cho xăng nó xuống dưới bình xăng con ha. Thì đây là hoàn toàn là xe mới nên lúc mà mình vừa đổ xăng vô thì mình giật có khoảng 3-4 cái nó không nổ đâu. Giật khoảng 3-4 cái để cho xăng nó xuống, xong rồi cái thứ 5, cái giật thứ 5 thứ 6 thì xe nó bắt đầu nó nổ rồi. Mình thử
Vì đây là xe của mình là hàng nhập khẩu chính hãng, nên là động cơ của nó được cải tiến với công nghệ mới nhất, nên nó rất là nhạy nổ. Các bạn chỉ cần giật nhẹ cái là nó nổ thôi. Thì là đây là xe mới nên mình giật 4-5 cái đầu là nó sẽ không nổ, nhưng mà những cái sau mình giật cái nhẹ cái là nó nổ liền. Để mời các bạn cùng xem. 3 cái đúng không? Không nổ đúng không? Ok. Cái thứ tư muốn nổ đúng không? Giờ cái thứ năm mình giật cái là nổ liền nè. Sau khi nó đã xuống đều xăng rồi thì những cái còn lại á, là mình giật là nó đều nổ á. Giật nhẹ cái là nó nổ liền, giật nhẹ cái là nó nổ liền. Nên với những trẻ em mà nhỏ nhỏ, các anh chị mà có con nhỏ nhỏ mà xài mua xe này mà sợ con mình nó giật không nổi á, thì đừng có lo. Tại xe này giật rất là nhẹ. Trẻ em khoảng chừng 7-8 tuổi, 6-7 tuổi giật nhẹ cái là nó nổ, chứ không phải giật mạnh giống như là những cái chiếc mà xe nó sử dụng công nghệ cũ. Đây là xe công nghệ mới, máy móc sử dụng công nghệ mới, hoàn toàn rất là nhạy nổ và được thiết kế rất là nhẹ, giật rất là nhẹ, chỉ cần giật nhẹ cái là nổ. Bây giờ mình sẽ giật lại nè, bây giờ là giật một cái nhẹ là nó nổ liền. Bây giờ mình sẽ canh xăng lại. Mình sẽ canh xăng lại cho nó đều ra, rồi sau đó mình mới gỡ cho khách được. Sau khi xăng nó đã vô bình xăng con rồi đó, thì mình không còn phải giật 4-5 cái giống như lúc đầu của mình đó. Tại vì lúc đầu là xăng nó chưa có xuống, mình giật 4-5 cái cho nó xuống. Bây giờ xăng nó đã xuống rồi thì chỉ cần giật cái nhẹ là nổ. Thì khách hàng sau khi nhận được xe, người ta mở thùng ra, người ta lấy xe ra, chỉ cần chỉnh lại cái tay lái này giùm mình. Tại vì cái tay lái này lúc mà mình gửi mình bỏ vô thùng đó là mình phải tháo ra mình mới gửi được cho mấy bạn, chứ để như vậy mình gửi không được, không có bỏ vô thùng được. Ok, khách hàng chỉ cần nhận xe xong sau đó gáp cái tay lái này thì rất là dễ, chỉ có 4 con ốc này gắn cái tay đi đông này vô là dặn 4 con ốc này là được. Tay hắn cũng phải chỉnh lại, siết ốc lại cứng là được. Ok, bây giờ xe này nó đã hoạt động hoàn toàn là bình thường, rất là tốt, chỉ cần giật nhẹ cái là nổ. Bây giờ mình sẽ giật lại cho mấy bạn xem.
Ok, mình đã xong cái quá trình mà test xe trước khi gửi cho khách hàng. Bây giờ mình chỉ cần đóng gói cho mình gửi thì khách hàng nhận được xe là mở thùng ra, lấy xe là giật nhẹ cái là nổ thôi. Thì các bạn muốn mua hàng á thì có thể đến trực tiếp shop mình ở quận 12 nha. Những bạn ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh đó thì có thể đến trực tiếp shop mình ở số 906 đường Nguyễn Ánh Thủ, phường Hiệp Thành, quận 12 để xem xe và mua xe tại shop luôn. Hoặc mình sẽ giao hàng miễn phí cho các bạn ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh hoàn toàn 100% nha. Những bạn ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh thì mình sẽ giao hàng miễn phí hoàn toàn. Còn đối với những khách hàng ở tỉnh á, muốn mua hàng á, thì các bạn chịu khó phải đặt cọc trước cho mình 600.000. Nhận được tiền cọc 600.000 của các bạn thì mình mới gửi hàng được nha. Các bạn thông cảm nha. Những khách hàng ở tỉnh đó, muốn đặt hàng thì phải đặt cọc tiền trước thôi thì mình mới gửi hàng được. Còn mấy bạn mà sợ lừa đảo hay gì á, mà không đặt cọc tiền cho mình đó thì mình không có gửi đâu nha. Ok, rất là đẹp, quá đẹp luôn. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video clip của shopmotomini.com.